Bác ra đây hỏi cháu lấy tiền lương của chị Nhật à? Vâng. Bây giờ ấy, nếu cháu làm người yêu của cái Nhật ấy, bây giờ cháu phải trả cái số tiền thay cái Nhật cho bác. Bây giờ chị Nhật đi làm mà bác bảo cháu trả cho bác làm sao được? Cháu chưa gặp người nào như bác bao giờ luôn đấy. Cháu đã nói rồi, bây giờ cháu với chị Nhật không phải là người yêu, và cháu chỉ là đồng nghiệp với nhau thôi. À, thế là bà này nói dối cháu rồi bác ạ. Cháu đừng tin mồm bà đấy nhá. Mồm bà đấy không phải đơn giản đâu. Cháu ơi, Hả? cháu lái cái xe này dưới kia đi, dưới cái đoạn dưới kia có ở đây hết rồi. Đấy nhá. Vâng, cứ lái đi ra ngoài kia đi.
Được bác.
cháu ơi. Dạ. Lấy bao nhiêu tiền cướp xe đấy? Lấy 250 bác. 250 à? Bác trả cháu nhé. Khi nào bác cần đến nhờ đến cháu để giúp bác nhé. Vâng vâng. Xin bác nhé. Vâng. Cháu về đây. Vâng. Ở nhà đi con. Cần gọn chỗ này sợi xong tuyển chỗ nào thì con ạ. Đấy ra đây mới tuyển cho mình con này. Đào cái lối mẹ đi lên nước rồi. Con ơi, hai mẹ con mình cố gắng làm cái bếp nhỏ nhỏ đẹp đẹp để mẹ con mình đến lúc mình nấu ăn đi nhìn thấy sạch sẽ hơn. Con cố gắng hộ mẹ nhé, mẹ cũng cố gắng hộ con đấy, con mình cố gắng thôi. Đấy con.
cao đâu. Được chưa? Con xem nhìn được chưa? Này. Con ở bên kia nhìn thấy không, theo cái hang này đi, cái dây này đi thì con cắt rễ nhá. Mẹ ở bên này mẹ nhìn không rõ. Hỏi đi. Bữa này nó có nhiều gì?
Con ơi, không cần xây to mấy đâu, cứ xây bình thường thôi, vuông góc là được. Cái làm đặt cái đá là đều theo cái dây đi là được rồi. Xây to như cái bức tường kia thì tốn nhiều bữa lắm con ạ. Đấy, ở trong nhà thôi thì xây mỏng mỏng thôi. Đó, đỡ tốn cái bữa kia, bữa này sợ không biết cái này có đủ không, sợ không đủ thì mẹ con mình phải đá nữa. Sắp được rồi con nhỉ. Đấy, khi nào hết bữa thì gọi mẹ nhé, mẹ ở trên đảo bữa.
đi đâu về ấy? Dạ cháu đi làm về bác ạ. Thế có chuyện gì không hả bác? Cháu cứ từ từ đã. Bác có tí chuyện muốn hỏi cháu tí. Có chuyện gì bác cứ nói đi ạ. Ơ nhưng mà sang bên này. Bên này là hướng đường. Vào đây xem đây. Có chuyện gì vậy bác? Thế thì cháu cháu lại lại đi nhà con cơm đấy á. Sao bác lại nói chị Nhật như thế? Sao lúc nào bác cũng gọi chị Nhật là con câm như vậy? Gọi như thế là xúc phạm chị ấy đấy. À, bác nó quen mồm rồi. Bây giờ bác nên thay đổi cách xưng hô đi. Bác không được gọi người ta như thế đâu. Kiểu bác ấy trước thì nó gọi con cơm nó quen đấy, quen mồm. Thế rốt cuộc bây giờ bác gọi cháu xuống đây là có chuyện gì bác nói luôn đi ạ. Đi. Cháu còn nhiều việc. Cháu cứ bình tĩnh này. Không vội đâu, cháu cứ bình tĩnh. Thế rốt cuộc là có chuyện gì vậy bác? Chuyện là thế này. Bác vừa đi đến nhà Nhật ấy về. Thì bác cũng đang bí thì lên hỏi thăm xem Nhật nó có tiền không. Bác định vay một tí tiền để hộ con trai làm nhà. Thế chuyện đấy thì liên quan gì đến cháu à? Mà bác lại gọi cháu xuống đây vậy? Có chứ, nó liên quan với cháu chứ. Thế nghĩa là như nào hả bác? Chuyện là thế này. Bác lên cái Nhật nó hỏi tiền thì cái Nhật bảo bây giờ ấy chưa có tiền. Thì bảo đợi đến lương á mới có tiền. À thế nghĩa là bác lên hỏi vay tiền chị Nhật để làm nhà phải không bác? Đúng rồi cháu. Thế thì bác lên hỏi chị Nhật chứ sao lại ra đây hỏi cháu vậy bác? Bác lên cái Nhật ấy đi hỏi nó có tiền rồi giúp bác làm nhà. Nhưng mà nó nói bảo chưa có tiền. Thì để có lương nó mới có tiền trả. Thì gặp cháu luôn. Gặp cháu ở đây là hỏi cháu thôi. À, thế nghĩa là bây giờ bác nói là bác lên hỏi chị Nhật vay tiền thì chị Nhật bảo là chờ có lương nên là bác ra đây hỏi cháu lấy tiền lương của chị Nhật à? Vâng. À. Bây giờ bác ấy đang cần tiền làm cái nhà. Thì bác ấy gặp cháu ở đây là hỏi luôn cháu. Nhưng mà chuyện này chắc là không được đâu bác ạ. Tại vì bây giờ chị Nhật đi làm cho cháu thì cháu trả lương trực tiếp cho chị Nhật thôi chứ cháu không thể trả cho bác được. Tất cả đi làm cho cháu thì cũng nó cũng phải có quy củ, không phải là muốn làm vài ngày lấy tiền lúc nào cũng được. Như người khác thì như thế, còn nếu mà như chị Nhật thì cháu có thể du di được, cháu có thể trả lương trước cho chị Nhật được. Nhưng mà cái đấy thì phải chị Nhật nói chuyện trực tiếp với cháu chứ bác không có quyền gì đến đây hỏi tiền lương của chị Nhật đâu bác ạ. Đấy là dù sao cũng là con dâu của bác. Nhưng là nó ngại cháu ấy, không dám hỏi. Tiền lương thì bác hỏi cũng được mà. Không được đâu bác ạ. Bây giờ chị Nhật đi làm cho cháu thì cháu biết trả lương cho chị Nhật thôi. Còn cái việc gia đình bác trước kia như nào hay là bây giờ như nào thì cháu không quan tâm. Bác có vay được chị Nhật hay không đấy là chuyện của bác. Còn cháu không trả lương qua trung gian thế này đâu, cháu không trả cho bác đâu. Bác về hỏi chị Nhật đấy, còn cháu sẽ đưa cho chị Nhật. Nhưng mà trả cho bác cũng được mà. Không được đâu bác ạ. Lần nào cũng chứ cũng là con dâu của bác thì trả cho ai cũng được. Không được đâu bác. Bây giờ ai làm thì trả cho người đấy chứ. Bây giờ chị Nhật đi làm mà bác bảo cháu trả cho bác làm sao được. Đỡ đâu bây giờ cháu trả cho bác rồi đến lúc chị Nhật lại bảo là cháu chị không được cho mẹ chồng cũ của chị vay đâu, thì đến lúc đấy cháu lấy tiền đâu ra mà trả cho chị Nhật nữa. Tháng nào bác thì không phải lấy không đâu. Bác chỉ vay về giúp con trai làm nhà thôi, bác lại trả thôi mà. Không được đâu bác ạ. Bây giờ bác cứ đi hỏi chị Nhật nhá, hỏi chị Nhật trực tiếp lấy, còn cháu không trả cho bác được đâu. Bác hỏi rồi, nó bảo gặp cháu thì hỏi cháu. Chuyện này
chắc là cháu sẽ không giải quyết cho bác được đâu. Này bác tự đi hỏi chị Nhật đấy. Còn bây giờ ví dụ như kiểu bác đi làm thuê mà tự nhiên người khác đến hỏi lấy tiền lương của bác thì bác có chấp nhận không ạ? Đấy, bây giờ đấy nhà trên nó hiện tại nhà trên nó đang ở ấy. Cái nhà đấy thì trước thì con trai cũng bỏ tiền về làm. Xong là bây giờ ấy, con trai thì làm nhà rồi thì không có tiền thì nó cũng bảo nó giúp. Thì nó giúp thì bác mới hỏi cháu thôi. Không phải là bác là thêm mấy đồng tiền đấy đâu. Có thật là bác đến hỏi chị Nhật để vay tiền không ạ? Tại vì hôm trước cháu đến nhà chị Nhật đấy gặp bác ở đấy thì hai mẹ con chị Nhật cũng nói là bây giờ không liên quan gì đến bác rồi, sao tự nhiên bây giờ lại đồng ý đưa tiền lương của chị Nhật cho bác dễ dàng như vậy. Cháu nghĩ chắc là bác đang nói dối thôi. Không, bác không dối đâu. Bác là nói sự thật như thế. Đã đi đến nhà rồi gọi cái Nhật rồi, Nhật thì bảo nó nhất trí nó giúp con trai. Thì Thế bác mới hỏi cháu thôi. nếu thế thì bác cứ đi về hỏi chị Nhật đấy nhá. Nếu mà chị Nhật cần thì cháu sẽ đưa tiền lương cho chị Nhật. Còn cháu sẽ về hỏi lại chị Nhật về cái chuyện này. Em có đúng như thế không nhé? Thôi, không cần hỏi nó đâu. Chỉ hỏi bác thôi. Nó có biết nói chuyện đâu mà hỏi. Nhưng mà đây là tiền lương của chị Nhật mà sao tự nhiên bác lại về đòi thay cho chị Nhật là như nào? Cháu thấy chuyện này hơi không đúng cho lắm. Nhưng mà nó không biết nói chuyện đâu mà hỏi nó không biết đâu. Bác thì bác nó quen, nó biết, nó chỉ trỏ, bác nó biết rồi bác mới hỏi cháu thôi. Thôi bác ạ, nếu mà không còn chuyện gì khác thì cháu xin phép cháu đi bên kia, cháu còn có chút việc nữa, cháu lên chỗ chị Nhật để giao việc cho chị ấy nữa. Đấy là người yêu của cháu à? Dạ không phải đâu ạ. Chị Nhật với cháu chỉ là đồng nghiệp thôi ạ. Thế là người yêu của cháu nó mới thế thôi. Không phải đâu bác ạ. Nhưng mà bác này, cháu với chị Nhật thì có liên quan gì đến bác không à mà bác lại quản chuyện của bọn cháu à? Sao mà không liên quan? Chứ là đằng nào cũng là con dâu của bác cơ mà. Sao không liên quan ạ? Thì cháu nghe nói là bây giờ chị Nhật với con trai của bác đã ly hôn và chia tài sản. Sau đó là mỗi người có một cuộc sống riêng, không liên quan gì đến nhau rồi mà sao lại bác lại nói như thế? Sao mà nói không liên quan? Không liên quan đi. Nó cái nhà đấy bây giờ nó đang hiện tại nó ở cái nhà đấy sung sướng rồi, không có cái gì không phải làm cái gì rồi. Thì nó phải hộ tiền mình làm nhà
khổ bác làm chứ, khổ con trai mình bây giờ con trai nó chưa có hiện tại chưa có tiền ấy, nó phải giúp nó tiền để hộ làm căn nhà chứ. Sắp hết bữa rồi con ạ. Còn một xô nữa thôi. Rồi. Chắc cũng vừa đủ thôi con. Thế vậy. Bây giờ ấy, nếu cháu làm người yêu của cái Nhật ấy, bây giờ cháu phải trả cái số tiền thay cái Nhật cho bác. Không được đâu bác ạ. Bây giờ thứ nhất là bọn cháu không phải là người yêu của nhau. Thứ hai là nếu mà kể cả có là người yêu hay là gì đi chăng nữa thì cháu cũng không có nghĩa vụ gì phải trả cho bác cả. Bây giờ chị Nhật đã không với bác là không còn quan hệ gì nữa rồi. Nếu mà chị ấy tốt, chị ấy thương bác hay là thương chồng cũ như nào thì chị ấy giúp đỡ thì đấy là nhờ lòng tốt của chị ấy thôi, chứ chị ấy không có nghĩa vụ gì phải đi giúp bác cả. Sao mà không giúp? Nó giúp bác là đúng ấy. Vì nó có trước nó được cái căn nhà ở rồi. Thì bác bây giờ chưa có nhà ở thì nó phải giúp, là nó không giúp là cháu phải giúp. Chắc chắn là cháu là làm người yêu nó rồi. Dạ không phải đâu bác ạ. Đi đến đâu đã đi theo nhau suốt rồi. Đi làm theo nhau rồi, lúc nào đón đi đón về mà chẳng người yêu à? Bọn cháu chỉ là đồng nghiệp thôi bác ạ. Bác đừng nói như vậy. Tất cả nói chuyện với cháu bác đừng chỉ tay vào cháu như thế. Chắc chắn là cháu cháu là người Bác yêu bỏ nó. tay xuống đi. Bác ạ, cháu thấy bác rất là vô lý luôn. Tự nhiên cháu với bác chả quen biết gì, bác lại gọi cháu xuống đây đòi tiền cháu, xong rồi đòi không được thì bác lại nói này nói nọ. Cháu chưa gặp người nào như bác bao giờ luôn đấy. Cháu nhá, tôi cảnh cáo cháu nhá. Nếu cháu nói làm là người bác yêu đừng- của cái con cơm ấy thì cháu phải trách nhiệm trả cái số tiền cho bác, bồi thường cho bác ấy. Không thì cũng không được đâu. Vì con cơm nếu không có tiền là cháu phải chịu trách nhiệm hết, phải trả hết. Cháu không biết đâu bác ạ. Bọn cháu chỉ là đồng nghiệp thôi. Tất cả cháu chả có liên quan gì đến bác đâu. Bác tự nhiên bác xuống đây đòi tiền cháu. Cháu không hiểu chuyện gì luôn. Sao không hiểu? Với cả bây giờ kể cả cháu với chị Nhật có là cái gì thì cũng chả liên quan gì đến bác. Bác không được quản chuyện của người khác như thế đâu. Không phải là bác quản, bác cảnh cáo là cháu, là bác nói thế này, là cháu làm người yêu của cái Nhật thì cháu phải có tiền và bồi thường cho bác để làm nhà. Cháu đã nói rồi, bây giờ
cháu với chị Nhật không phải là người yêu, và cháu chỉ là đồng nghiệp với nhau thôi. Bác đừng có gán ghép cháu như thế. Mà còn bây giờ không có chuyện gì nữa thì thôi cháu xin phép, cháu chào bác. Thế thì cháu bảo không phải người yêu à? Không phải người yêu thì lúc nào cháu cũng lên đấy, lúc nào cũng bảo lên nhà cái Nhật. Thì không phải người yêu thì cháu lên đấy có chuyện gì mà bàn bạc, lúc nào cũng hai người bàn bạc cái gì? Đấy là công việc của bọn cháu bác ạ. Bác Có cái gì công việc mà lúc nào cũng lên đấy nhà đấy vào công việc à? mà cái chuyện công việc của cháu cũng chả liên quan đến bác đâu. Thôi, Sao mà cháu không nói liên chuyện với bác quan? nữa. Không liên quan à? Chắc là nói chúng là tim đen rồi. Nói vội đi thế này. Thôi, cháu chào bác. Mà không liên quan. Mà nói đến là vội vội đi này. Nó bảo không phải người yêu. Không phải người yêu. Suốt ngày mà lên đấy. Chẳng người yêu à? Thôi. Nó bảo không phải người yêu. Hôm nào đã. Hôm nào tôi đi mò xem đã. Đi về. Chào chị. Cháu đến đây à cháu? Với chị đang xây cái tường này à? Vâng. Hai mẹ con bác Chị giỏi phết nhờ, khéo tay phết. Xây được cái tường đẹp thế. hai mẹ con khắc xây không biết xây đẹp đâu cháu ạ. Thế này là đẹp rồi bác ạ. Cái này đá này bác với chị đi lấy đâu vậy? Nhặt ở trong suối kia. Nhờ đứa cháu đi lái xe đi chợ về. À. Vâng. Thế làm như này trông có vẻ đẹp hơn là xây bằng gạch đấy bác ạ. Bác nghĩ không làm thế này thì cái bếp nấu cơm ăn đấy, cái lò ấy. Vâng. Nhìn thấy bẩn quá. Vâng. Nếu mà làm được cái tường như này xong rồi mưa xuống thì nó cũng không hắt vào khu vực bếp nữa. Vâng, cháu nói đúng rồi. Bác làm như vậy tôi thấy tốt đấy. À chị ơi, chị đục mấy cái lỗ này để làm gì đấy hả chị? À, cái này là để lắp chắn song vào, xong rồi không phải làm tường liền nữa đúng không ạ? Vâng, con gái bác bảo làm thế này xong nay cho cái cây lên đây xong là đặt ngang sang, xong là nhìn nó thoáng hơn. Vâng. Nếu mình xây cao thế này thì nhìn nó hơi tối quá. Vâng, làm như thế thì nó đỡ bí bác. Vâng. Bây giờ nhà bếp thì nó hay có khói đấy, nên nếu mà làm cái chắn song lên như này thì nó sẽ thoát khói dễ hơn. Con Đỡ gái phải bảo làm thế này xong đỡ nay lấy khó cái chịu. chắn xong về đào xong nó nhìn nó thoáng hơn. Vâng. Cả bên kia nữa. Con cháu Dạ. sang bàn ngồi đây. Dạ vâng ạ. Cháu ngồi đi cháu. Bác ngồi đi. Chị ngồi chứ. Chị ạ, cái chỗ này sóng lúc có lúc không nhỉ chị nhỉ? Em muốn gọi cho chị nhờ chị chút việc nhưng mà không gọi được, toàn thấy thuê bao thôi. Nên là em phải vào đây. Chỗ này nó không có sóng mấy đâu cháu ạ. Lúc có lúc không thôi. À, Thường con gái của bác muốn nhắn tin cho cháu lại phải ra ngoài lên cái đồi cao cao trên kia mới có sóng. Vâng. ở trong này nó hơi xa nên là sóng kém. Cháu con gái của bác thì muốn liên lạc với cháu tần thế ra ngoài lên trên kia, trên cái đồi cao cao lên trên kia đấy, Vâng. chỗ ngoài này. Mà chị ơi, lúc nãy mẹ của anh Hằng lên đây à chị? Không, mẹ nuôi của con hàng kia. Dạ vâng ạ, đúng Không ạ. thấy đâu, mẹ con ở nhà xây cái tường này suốt mà không thấy đâu. À, thế là bà này nói dối cháu rồi bác ạ. Thế bà nói thế nào cháu? Dạ, lúc nãy em về ấy, cháu đi qua công trình xong ghé vào đây ấy, thì trên đường về gặp
mẹ nuôi của anh Hằng, bà đấy nói với cháu bảo là bà ấy vừa lên đây nói chuyện với chị Nhật, bảo muốn vay tiền chị Nhật mà chị Nhật bảo là không có tiền, đợi tiền lương cơ. Thế là bà ấy bảo với cháu là bây giờ cho bà ấy ứng trước tiền lương của chị Nhật, nhưng mà cháu không đồng ý. Cháu đừng tin mồm bà đấy nhá. Mồm Hóa- bà đấy không phải đơn giản đâu. Hóa ra là bà ấy nói dối cháu, may mà cháu còn không cho. Bà đấy mồm không phải đơn giản đâu. Cháu vừa quen biết gặp ở đường, cháu đừng tin nhá. Dạ vâng Bác ạ. ấy hai mẹ con đấy sống cùng nhau lâu thế này mà còn không dám tin câu nào. Vì Vâng, cái mồm nó không phải đơn giản. lúc nãy thấy bà ấy nói cháu nghe, nếu mà người khác cả tin có khi là còn tưởng thật đấy. Bà ấy nói như thật luôn, bảo là Nói như thật mà. Nhưng bảo mà là lên đây nói chuyện với chị Nhật rồi, bảo xuống ra kia nếu mà gặp cháu thì hỏi cháu lấy tiền. cháu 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 đừng tin nhá. không nghe. Cháu tin bà đấy thì không nên đâu. Nó Vâng, hay lừa tiền đấy. Cứ vâng, thấy cháu có đồng tiền, ai có đồng tiền nào thì nó hay theo sao mà hay hỏi vai này, hỏi xin này đấy. cháu mới thấy lạ, tự nhiên lại đến hỏi ứng cái tiền lương của chị Nhật, trong khi đó cháu chưa thấy chị Nhật nói gì với cháu. Cháu bảo là nếu mà chị Nhật muốn ứng thì là cháu sẽ cho chị Nhật, nhưng mà bác thì cháu không cho đâu. Cháu bảo vậy. Với lại nó nói bảo lên đây không có đâu, mẹ con ở nhà làm cái tường này suốt, xây cái tường này suốt không thấy đâu. À, Bà này cũng láo thật nhỉ, bà Sùng Tiến đi. Con đi làm mà chưa được ngày nào mà đã bảo về lấy hỏi tiền lương rồi. Con vừa đi mà có lâu đâu. Mà đứa cháu mui ấy. Con về con đùa cháu mui bảo là con cho tiền nữa chứ nhỉ. Nó là công nhuận bà này. Cái mồm cũng phải đơn giản. Láo thật. Con không phải lo đâu. Hôm nào mẹ gặp đã, mẹ sẽ hỏi. Riêng mày gặp là mẹ không tha chuyện này đâu. Bà là láo từ xưa rồi. Còn ở với mẹ con mình biết hết rồi. Lần này á, mẹ không tha đâu. Con đi làm không? Vừa mới được vài ngày đã về hỏi tiền lương rồi. Láo thật nhỉ. em cũng không ngờ đấy chị ạ. Bà đấy còn nói với em bảo là bây giờ hai mẹ con bác phải có trách nhiệm là giúp bác ấy làm cái nhà mới, và còn gán ghép em với chị nữa. Bác ấy bác ạ, bác ấy bảo là cháu với chị Nhật là người yêu của nhau, thì bây giờ chị Nhật không có tiền để giúp bác ấy làm nhà thì cháu phải bỏ số tiền ra thay chị Nhật để giúp bác ấy làm nhà. Cháu mới bảo là cháu chả liên quan gì đến bác ấy cả. Bà Bác ấy đúng là vô lý thật đấy. cái bà Sùng Tiến này nó chủ yếu là đồng tiền thôi. Nếu thấy ai mà có đồng tiền là cái mồm nó liên lẹo lắm. Không phải đơn giản đâu cháu ạ. Cháu phải hết sức tỉnh táo một tí. Và cháu thấy bác ấy với con trai tính cách chả có gì giống nhau cả. Bác ấy thì là người tham lam, suốt ngày gây rắc rối cho người khác, mà con trai bác ấy thì có vẻ rất là tốt, còn thương hai mẹ con bác nữa nhỉ. Con hàng thì chắc có vấn đề thế nào rồi. Không thì trước chưa ly hôn con gái của bác thì rất thương mẹ con bác ấy. Thế cháu cũng không hiểu chuyện gì, cũng không hiểu chuyện là như thế nào, nhưng mà cháu cảm thấy anh Hằng rất là tốt với hai mẹ con bác. Nhưng mà có phải con đẻ đâu mà cháu. Không giống nhau đâu, đấy là con nuôi thôi mà. Con mẹ Sùng Tiến là làm con nuôi thôi, lấy con nuôi thôi, con hàng ấy. Vậy à? Vâng, không phải con đẻ đâu. Con đẻ mới giống nhau chứ cháu. Đấy là con nuôi không giống nhau đâu cháu ạ. Thảo nào cháu thấy tính cách của anh Hằng khác với bà mẹ của anh ấy vậy. Anh ấy thì là một người rất là tốt, bây giờ chia ly hôn rồi mà anh ấy không thèm lấy một tài sản gì, anh ấy lại nhường cho hai mẹ con bác hết. Con hàng nguyên là người tốt mà, chẳng qua là không biết nó có chuyện vấn đề thế nào thôi, không thì nó vẫn tốt mà. Và thì người con trai thì lại đồng ý để cho hai mẹ con bác toàn bộ tài sản, mà người mẹ thì lại suốt ngày đến đây để đòi.
chắc là thấy tiếc. Này thì thấy tiếc nhưng mà thằng con hàng này thì nó nghĩ là không nên, cũng ngày xưa cũng lấy nhau đến nửa đời rồi, bây giờ nó đi ra đi bàn tay trắng thì nó cũng vui thôi, cũng chả sao đâu. Nó nói với bác như thế. Vâng, như chị Nhật này trước kia lấy được anh Hằng cũng coi như là gặp được một người tốt. Nếu không thì cũng gặp rắc rối lớn đấy bác ạ. Với con hàng thì tốt rồi, rất tốt, nhưng mà đối với bà thì không tốt tí nào cháu ạ. Từ lúc làm thông gia nhau là suốt ngày cứ gặp bác là nói chuyện không tốt với bác đâu, toàn hay chửi bác ấy, chê mấy con bác ấy nghèo nè, nhà nghèo nè, con gái của bác cơm không biết nói nè, cái lúc con gái không đẻ được nó chửi cái con gái của bác vào là con không biết đẻ này, vừa cơm vừa không biết đẻ nữa, hành hạ suốt. Xong là con hàng mấy không được mấy đưa con gái của bác lên đây mà ở, mua cái căn nhà này, số đất này mà mua xong là đưa con gái của bác lên đây mà ở, nó lại theo sau ở để lại hành hạ nữa, lại đi lấy thuốc tránh thai cho con gái của bác uống. Không thì không, bây giờ con gái của bác vẫn có cháu mà, cũng tại cái bà đấy hết. Vậy à? Vâng. Bây giờ chị bỏ được bà đấy thì cũng là tốt rồi chị ạ. Nếu như thế thì bây giờ nếu chị gặp được người mới thì ở với người mẹ chồng khác có khi là cuộc sống sẽ tốt hơn đấy. Bây giờ bác nghĩ chắc là hai mẹ con cứ sống thế này thôi cháu ạ. Cháu không đi đâu, không cho con gái đi đâu nữa. Vì lấy chồng con hàng này bị chồng thì tốt nhưng mà gặp các mẹ chồng này nó quá xấu rồi. Bây giờ bác nghĩ là chắc không muốn cho con gái đi thêm bước nữa. Vâng, cuộc đời thì cũng ông trời cũng không cho ai tất cả. Bây giờ cho được một người chồng tốt nhưng mà người mẹ chồng lại không tốt. Bây giờ mình cũng đành phải chịu thôi bác ạ. Thôi mà chuyện cũng đã qua rồi thì cứ cho qua đi bác ạ. Mình không nhắc đến nhiều nữa thì mình sẽ đỡ buồn hơn. Vâng, bác cảm ơn cháu nhé. Dạ vâng. Chị cố gắng lên nhé chị nhé. Cứ với con gái của bác ở đây làm việc nhé. Dạ vâng ạ. Bác đi nhặt mấy hòn đá về xếp chỗ này nốt cho nó hết á. Vâng. Bác bận, bác cứ đi làm việc đi. Và chị này, hôm nay em có một chút tài liệu này em cần chị làm giúp em. Đây. Chị xem qua đi, đây là bảng thông số và cái khối lượng vật liệu các thứ đây. Ở cái công trình đường hôm nọ mình đi xem đấy, đây là đợt vật liệu mới, chị kiểm tra lại giúp em nhé. Mà ở đây thì không có sóng, nếu mà có sóng thì em sẽ mang laptop vào đây để hướng dẫn chị làm việc ở trên máy tính nó dễ hơn. Bây giờ mình làm ở trên giấy tờ này, sau này vẫn phải nhập lại trên máy tính một lần nữa thì mình sẽ tốn công hơn chút. Nhưng mà bây giờ không có mạng thì mình cũng đành phải chịu thôi chị ạ. Bây giờ trước mắt thì em cũng sẽ giao cho chị những cái việc nhẹ nhàng và đơn giản trước cho chị thôi. Còn những cái việc phức tạp hơn thì em sẽ tự làm. Còn sau này em còn phải quản lý các file ở trên máy tính nữa. Chị này, trong quá trình làm việc thì chị có cảm thấy có gì khó khăn vướng mắc không ạ? Nếu vậy thì tốt rồi. Nếu mà có gì khó khăn thì chị cứ bảo với em nhé. Và em thấy chị cũng tiếp thu rất là nhanh đấy. Em có những việc em chỉ cần nói một lần thôi là chị cũng hiểu rồi. Thế chị xem đi, xem có chỗ nào không hiểu thì cứ nói hỏi với em nhé. Chỗ này bây giờ hai mẹ con chị định lấy đá về xếp xong để như này luôn hay là còn đổ thêm bê tông vào không chị? Để như vậy luôn ạ. Cháu ơi,
Nếu khi nào cháu còn gặp bà Sùng Tiến ấy thì cháu đừng tin bà đấy nhá. Dạ vâng ạ, cháu biết rồi bác ạ. Bà đấy nếu gặp cháu nói như thế khi nào chắc khi nào nó vẫn tìm cháu mà gặp ấy. Bà Bác, đấy không phải đơn giản đâu. bác cứ yên tâm đi, cháu sẽ biết cách xử lý. Còn Vâng. bà đấy sẽ không nói dối cháu được đâu. Đừng tin Thôi. mồm bà đấy không phải đơn giản đâu, mồm nó linh lẹo lắm. Dạ vâng. Thôi bây giờ bác với chị cứ làm việc đi nhé. Em xin phép em đi vào trong này xem qua cái công trình ở trong này một tí. Cháu còn bây giờ cháu vẫn còn đi làm à? Dạ vâng ạ. Chị Nhật cứ xem đi nhé. Xem có gì khó khăn thì cứ bảo em. Với cả ở trong này có những số liệu đấy, chị kiểm tra lại xem là đúng chưa rồi chị tính lại giúp em nhé. Thôi em xin phép đây. Cháu chào bác ạ. Bác ơi, Gì vậy cháu? chỗ bên kia bác còn phải xây thêm không hả bác? Ý hai mẹ con bác muốn xây đấy nhưng mà hết xi rồi cháu ạ. À vậy à? Vâng. Nếu mà bác cần cần thêm xi thì bác cứ bảo với cháu nhé. Cháu Vâng. sẽ giúp bác lấy về. Vâng. Không thì hai mẹ con bác cũng không có phương tiện rồi. Bây giờ nếu mà cũng không có tiền đấy thì bác cứ nói với cháu, cháu sẽ giúp. Bác hôm qua lúc nhặt cái đá này đấy thuê đứa cháu kia bác trả tiền cướp xe hết rồi. Bây giờ hai mẹ con bác hết tiền rồi. Vâng. Vậy thì sau này nếu mà có gì khó khăn thì bác cứ nói với cháu nhé, cháu sẽ giúp được gì cháu sẽ giúp bác. Vâng, bác con ơn cháu nhá. Dạ vâng. Cháu Cháu chào đi bác nhá. ạ. Con ơi, mẹ nhìn cháu Mùi là cũng công nhận là tốt thật nhỉ. Con muốn giúp đỡ mẹ con mình lấy xi chứ. Mà mẹ nghĩ là hết tiền mẹ cũng phải nói cho cháu Mùi biết thôi, không nói thì chứ chẳng nghĩa là cháu Mùi cũng biết mẹ con mình hết tiền. Hết tiền là không có tiền mua xi về làm lên cái tường bên kia rồi. Tường bên kia ấy chắc mẹ con bây giờ không có tiền không làm nữa nhỉ, không xây nữa, chắc đóng gỗ rồi. Khi nào có tiền mẹ con mình hãy làm nhỉ, đóng gỗ xong là làm hai cái chỗ, hai cái thùng để đựng đồ đây nhỉ. Không thì để bên ngoài thế này nhìn thấy không thấy nên đâu, mẹ nhìn thấy không tiện. Vì mình nấu ăn là để bên ngoài thế này thì nhìn cũng chả thấy tiện đâu, như kiểu mất vệ sinh ấy. Đấy, bây giờ con cứ xem đi. Mẹ lại đi nhặt đá rồi xếp thêm đấy. Con cứ xem đi nhé.